Hi Teddy. Hi. Hôm nay mình sẽ làm cái gì con hề? Popsicles. Popsicle là kem đá đúng không? Kem đá. Mình sẽ dùng những nguyên liệu nào nào? Nho nè. Nho này, grapes này, rồi gì nữa đây? Cherries. Cherries là quả anh đào này. Watermelon. Dưa hấu nè. Peach. Peach là quả đào nè. Rồi. Và mình đã có khuôn chưa? Rồi. Đây, tên. Mình có 2 bộ khuôn luôn. Để cho con, lại để cho ba. Rồi. Lại để cho mẹ. Có nhiều nắp để cho everybody lắm. Rồi, cho chị Hai nữa đúng không? Rồi, bây giờ trước tiên là Chị mình Hai lấy cái tay nè. Trước tiên là mình phải đi rửa trái cây và rửa khuôn, đúng không? Đúng không? Ok, let's go. Bây giờ tôi đi sẵn sàng chưa? Rồi. Rồi tôi đi rửa đi. Cầm trái cây lên rửa. Con rửa đi. Giỏi quá. Có cần xà phòng không? Không, rửa trái cây không cần xà phòng. Ok. Rồi. Rồi con bỏ lên kia đi. Bỏ lên. Rồi, tiếp tục. Đấy là quả gì đó? Anh đào. Quả anh đào đó hả? Rồi tiếp tục. Pick it out. Vứt cái vỏ đi nè. Vứt cái cùi nè. Dạ. Rồi nhanh. Bỏ luôn đó, bỏ chung luôn đó luôn. Con thích không? Thích. Big one still off. Còn xí nữa mình làm rồi mình sẽ cắt. Bây giờ con chỉ cần rửa thôi. Con rửa rồi xí nữa cho mẹ tôi lấy ra cho. Ở trên trường con có được làm không? Rửa ở đây hả? Mấy cô bỏ thuốc great không phải rửa. Các cô làm xong hết rồi các con mới làm hả? Dạ. Không, các con làm trước rồi cô bỏ thuốc great đó, nhưng mà cô cho ăn fruit. Vậy hả? Dạ. Bà thấy đây cũng ướt không? Có. Rồi xong chưa? Chưa. Phải bỏ hết luôn chứ. Cái tay là to bự hơn mấy cái tay luôn nè. Tại vì nó là loại khác mà. Rồi xong chưa? Bây giờ bật xuống nè. Bây giờ tới lượt mà làm gì nè? Mấy cái tay. Mình sẽ rửa khuôn đúng không? Cool. Ok, rồi. Con rửa đi, con bật nước xuống. Ok. Rồi, rửa đi. Tháo nó ra, tháo cái nắp ra. Hả? Tháo cái nắp ra. Tháo cái nắp ra, con thả xuống đi, con thả ra ngoài á. Ok. Con thả vào đây nè. Đó. Rồi, thả ra. Bỏ lên cái thau á. Đó, đúng rồi. Tháo hết ra, tất cả ra luôn. Ok. Để mình giúp con. Cái đi có excited không? Okay. How is your day today? Happy day. Happy day? Yeah. Okay. Why are you happy? Because we're making popsicles. Okay. Cho đó con lắc đi cho nó sạch cái khuôn. Very quick. Con lắc đi. Đó, đúng rồi, lắc mạnh lên nữa. Rồi, mạnh nữa. Đúng rồi, giỏi quá. Very quick. Cái đi giỏi quá. I can do it by myself. Yeah, I know. You are a good boy. Yep. Đúng rồi đó. Now, put it right there.
Turn the water off. Ok, để mẹ giúp con.